Nhiều kỳ thủ đánh giá Z là vị tướng thú vị nhất mùa 14. Nhìn lại quá khứ, Z đã nhiều lần xuất hiện trong đấu trường chân lý với nhiều mức vàng cũng như bộ kỹ năng và các tộc hệ khác nhau. Nhưng theo nhiều game thủ mới đây đã nhận xét, Z mùa 14 thành phố công nghệ mới là pick nhờ vào bộ kỹ năng siêu thú vị của mình. Cụ thể hơn, không phải Z sở hữu kỹ năng quá ốp hay một sức mạnh quá áp đảo. Tuy nhiên, với combo phân thân bóng tối và đường kiếm bóng tối không khác gì trong Summoner S-Rift của mình, Z đấu trường chân lý thường xuyên có những pha giao tranh gánh team cực mạnh nhờ vào khả năng bay biến để né kỹ năng từ đối phương, đồng thời gây ra lượng sát thương khổng lồ trong những pha giao tranh quan trọng. Thậm chí nhiều game thủ thường xuyên ping hoặc chat what was that như một cách khen ngợi Z combo như Faker trong những tình huống out chỉnh đối phương. Điển hình như mới đây, video Z1 vs 6 đã được lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội Reddit. Hay cách đây vài ngày Z cũng có pha né kỹ năng nhất kích tất sát của Aurora 3 sao và giành chiến thắng một cách khó tin. Vậy nên trong mùa 14, Z đang nhận được rất nhiều lời ca ngợi từ cộng đồng kỳ thủ.